Trong một thế giới đầy những tiếng hối hả, nơi lòng người đôi khi trở nên lạnh lẽo giữa dòng đời ngược xuôi, chúng ta đang sống trong một thời đại mà lợi nhuận được thần thánh hóa đến mức mọi giá trị khác bị lu mờ. Người ta đánh đồng sự thành công với bảng cân đối tài chính. Người ta ca tụng tốc độ, mánh lới, và thậm chí cả sự gian xảo miễn là nó mang lại tiền. Thế nhưng, có một sự thật không thay đổi qua hàng nghìn năm văn minh, được thốt ra từ miệng của những triết gia, hoàng đế, doanh nhân vĩ đại, nhân tính chính là nguồn gốc bền vững và cao quý nhất của lợi nhuận. Vậy, nhân tính là gì? Nó không phải là một khẩu hiệu sáo rỗng được dán trên tường phòng họp. Nó là phẩm chất sâu thẳm bên trong con người, sự tử tế, lòng trắc ẩn, chính trực, biết ơn, và lòng khiêm nhường. Đó là cách bạn đối xử với người khác khi không ai quan sát. Là sự lựa chọn nói thật dù điều đó có thể làm bạn mất đi một hợp đồng. Là việc bạn trả công xứng đáng cho người lao động dù không ai bắt buộc bạn phải làm thế. Là cách bạn đứng dậy giúp người khác dù bản thân đang bận rộn. Trong tư tưởng của chủ nghĩa khắc kỷ, triết học cổ xưa nhưng chưa bao giờ lỗi thời nhân tính, hay nói đúng hơn là đạo đức cá nhân, Weiter, được xem là đỉnh cao của sự sống. Epictet, một nô lệ trở thành bậc thầy tinh thần, từng dạy rằng, đừng bao giờ đánh đổi phẩm giá con người để lấy điều tạm thời. Điều duy nhất chúng ta thật sự sở hữu là cách chúng ta đối diện với thế giới này. Marcus Aurelius, hoàng đế của đế chế La Mã hùng mạnh nhất thời bấy giờ, vẫn sống đời thanh đạm, giữ lòng khiêm cung và coi trọng việc tu dưỡng bản thân hơn là mở rộng biên cương. Trong E Meditation, ông viết, đừng bao giờ để những gì người khác làm khiến ta đánh mất lòng tốt của mình. Đó là lời của một người nắm trong tay quyền lực tuyệt đối, nhưng vẫn chọn sống theo nhân tính. Ngày nay, chúng ta không còn sống trong thời kỳ của các đế chế cổ, nhưng triết lý ấy vẫn vang vọng mạnh mẽ trong thế giới hiện đại. Bạn có biết rằng những thương hiệu được yêu mến và tồn tại lâu dài nhất thường không chỉ nổi tiếng nhờ sản phẩm, mà còn bởi cách họ đối xử với người tiêu dùng, với nhân viên, và với cộng đồng? Hãy lấy ví dụ từ Patagonia, một thương hiệu quần áo dã ngoại nổi tiếng toàn cầu. Dion Chouinard, người sáng lập, không chỉ xây dựng một đế chế kinh doanh bền vững, mà còn đặt mục tiêu cốt lõi của công ty là cứu lấy hành tinh này. Họ sử dụng vật liệu tái chế, minh bạch trong hoạt động sản xuất, và thậm chí kêu gọi khách hàng mua ít đi, điều chưa từng có trong lịch sử ngành bán lẻ. Kết quả là gì? Patagonia không những không thua lỗ, mà còn phát triển mạnh mẽ và trở thành một biểu tượng toàn cầu cho sự kết hợp giữa đạo đức và lợi nhuận. Một ví dụ khác là Howard Schultz, người biến Starbucks từ một tiệm cà phê nhỏ thành đế chế trị giá hàng chục tỷ đô. Ông từng trải qua tuổi thơ trong nghèo khó và chính trải nghiệm đó khiến ông đặt ra chính sách đãi ngộ tốt cho nhân viên, bao gồm bảo hiểm y tế toàn diện, ngay cả với nhân viên bán thời gian. Kết quả là Starbucks sở hữu một đội ngũ trung thành, năng động, và điều đó, hơn bất kỳ chiến lược marketing nào, chính là chìa khóa dẫn đến lợi nhuận khổng lồ. Chúng ta có thể hỏi, vì sao những người sống có nhân tính, giữ đạo đức lại có thể thành công đến vậy? Bởi vì trong thế giới đầy rẫy sự gian dối, lòng tin trở thành loại tiền tệ quý hiếm nhất. Và nhân tính, nếu được sống thật, không màu mè, không tính toán, sẽ tạo ra loại lợi nhuận mà tiền bạc không thể mua được, đó là sự tín nhiệm, là mối quan hệ bền chặt, là ảnh hưởng bền vững. Đừng lầm tưởng rằng sống tử tế là yếu đuối. Trái lại, chính những người có nội lực mạnh mẽ nhất mới đủ bản lĩnh để sống đúng trong một thế giới đầy sai lệch. Người thành công thực sự không phải là người đi nhanh nhất, mà là người đi đúng nhất và đi lâu dài nhất. Hãy nhớ, tiền có thể kiếm lại được, nhưng nhân phẩm một khi mất đi thì chẳng hợp đồng nào có thể mua lại. Một doanh nghiệp mất tiền vẫn có thể hồi sinh. Nhưng doanh nghiệp đánh mất niềm tin thì chẳng có quỹ đầu tư nào cứu nổi. Vì vậy, khi bạn xây dựng bất kỳ điều gì, sự nghiệp, mối quan hệ, tổ chức, hãy xây nó trên nền tảng của lòng chính trực và sự tử tế. Chúng ta đang bước vào thời kỳ trí tuệ nhân tạo, nơi máy móc có thể làm được gần như mọi việc. Nhưng chính vì thế, con người càng cần giữ vững những gì khiến mình khác biệt, đó là nhân tính. AI có thể tổng hợp thông tin, viết văn, lập trình, nhưng nó không thể yêu thương, không thể đồng cảm, không thể sống tử tế. Trong kỷ nguyên ấy, người chiến thắng không chỉ là người giỏi công nghệ mà là người vẫn giữ được trái tim biết rung động. Có thể bạn sẽ không thấy kết quả ngay lập tức khi sống tử tế. Có thể sẽ có lúc bạn thua thiệt tạm thời. Nhưng bạn đang gieo những hạt giống mà chỉ thời gian mới chứng minh giá trị. Một cây đại thụ cần thời gian để lớn. Một niềm tin cần sự kiên nhẫn để xây dựng. Và một sự nghiệp vững bền chỉ có thể nở hoa trên mảnh đất đạo đức. Bạn có thể hỏi, nhưng liệu tôi sống tử tế, trung thực, liệu tôi có thành công được không?
Tôi sẽ không trả lời bằng lý thuyết. Tôi trả lời bằng lịch sử, bằng những tấm gương sống. Từ Marcus Aurelius, Epictet, đến Housecul, Dion Truinac, thậm chí cả những người bình thường quanh bạn họ đã chứng minh, sự tử tế không làm bạn yếu đi. Nó khiến bạn không thể bị đánh bại. Vì vậy, tôi kêu gọi bạn, dù bạn là ai, một người trẻ khởi nghiệp, một người làm nội trợ, một nhà quản lý hay một học sinh đang ngồi trên ghế nhà trường, hãy sống với nhân tính. Đừng để cuộc đời khiến bạn tin rằng phải tàn nhẫn để thành công. Hãy dùng chính lòng tử tế và sự chính trực để định nghĩa thành công của riêng bạn. Và bạn sẽ thấy, điều bạn nhận lại lớn hơn cả lợi nhuận vật chất, đó là sự thanh thản, là lòng kính trọng, là tình yêu, là di sản. Hãy làm người trước khi làm giàu. Hãy giữ nhân tính trước khi tính đến lợi nhuận. Và bạn sẽ thấy, nhân tính không bao giờ là kẻ thua cuộc, nó là người chiến thắng vĩ đại nhất trong trò chơi cuộc đời. Nếu bạn tin rằng nhân tính là nền tảng của mọi thành công bền vững, hãy để lại bình luận, tôi chọn nhân tính. Đừng quên nhấn like nếu bạn cảm thấy video này chạm đến trái tim mình. Hãy đăng ký kênh để cùng tôi lan tỏa những giá trị bền vững của chủ nghĩa khắc kỷ và cùng nhau đi qua cuộc đời với trí tuệ, bản lĩnh và lòng tử tế.